hỏi và giải đáp về giảm cân giúp giảm huyết áp như thế nào. Thưa bác sĩ, giảm cân và với vòng eo thon gọn có làm giảm huyết áp không? Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Phú trả lời. Giảm cân và chú ý đến vòng eo là hai trong những cách hiệu quả nhất để hạ huyết áp. Có một số điểm mấu chốt cần lưu ý. Thứ nhất, phải tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi bắt đầu bất kỳ chương trình giảm cân hoặc tập thể dục, đặc biệt nếu có tình trạng sức khỏe tiềm ẩn. Thứ hai, phải đặt ra mục tiêu giảm cân thực tế và bền vững để tránh thất vọng và kiệt sức. Thứ ba, phải tập trung vào việc thay đổi lối sống lâu dài thay vì giải quyết tạm thời. Về vấn đề cân nặng và vòng eo ảnh hưởng tới huyết áp, được hiểu như sau. Huyết áp thường tăng khi cân nặng tăng. Thừa cân cũng có thể gây ra tình trạng ngưng thở khi ngủ, làm tăng thêm huyết áp. Giảm cân là một trong những cách tốt nhất để kiểm soát huyết áp. Nếu thừa cân hoặc béo phì, việc giảm ngay cả một lượng nhỏ cân nặng cũng có thể giúp hạ huyết áp. Nhìn chung, huyết áp có thể giảm khoảng 1 mm thủy ngân với mỗi kg cân nặng giảm được. Ngoài cân nặng, kích thước vòng eo cũng quan trọng. Vòng eo quá lớn có thể làm tăng nguy cơ tăng huyết áp. Nói chung, nguy cơ tăng huyết áp khi vòng eo của nam giới hơn 102 cm và với nữ giới là 89 cm. Những con số này khác nhau tùy theo nhóm dân tộc. Giảm cân có thể làm giảm đáng kể huyết áp thông qua một số cơ chế chính. Cơ chế thứ nhất là giảm cân sẽ giảm thể tích máu. Khi lượng mỡ trong cơ thể giảm, lượng máu tim cần phải bơm qua cơ thể sẽ ít hơn, thể tích máu lưu thông sẽ giảm, từ đó có thể làm giảm áp lực lên thành mạch máu. Cơ chế thứ hai là cải thiện hiệu quả tim. Giảm cân thường dẫn đến cải thiện chức năng tim. Với trọng lượng cơ thể giảm, tim bơm máu sẽ nhẹ nhàng hơn. Điều này làm giảm căng thẳng cho hệ thống tim mạch, dẫn đến huyết áp thấp hơn. Cơ chế thứ ba là thay đổi nội tiết tố. Các tế bào mỡ, đặc biệt là mỡ bụng, giải phóng hormone và các chất khác có thể làm tăng huyết áp, chẳng hạn như leptin, angiotensinogen và cortisol. Giảm cân có thể làm giảm nồng độ các chất này, giúp hạ huyết áp. Cơ chế thứ 4 là cải thiện độ nhạy insulin. Giảm cân, đặc biệt là thông qua những thay đổi lối sống lành mạnh, có thể cải thiện độ nhạy insulin. Kháng insulin có liên quan đến huyết áp cao hơn và cải thiện chức năng insulin có thể giúp bình thường hóa mức huyết áp. Cơ chế thứ 5 là giảm viêm. Lượng mỡ thừa trong cơ thể, đặc biệt là mỡ xung quanh các cơ quan nội tạng, có liên quan đến tình trạng viêm mãn tính cấp độ thấp. Viêm có thể góp phần làm cứng mạch máu và tăng huyết áp. Giảm cân giúp giảm viêm, từ đó có thể làm giảm huyết áp. Cơ chế thứ 6 là giảm độ nhạy cảm với natri. Một số người nhạy cảm hơn với natri, có thể làm tăng huyết áp. Giảm cân có thể giúp cải thiện khả năng chuyển hóa natri của cơ thể, giúp duy trì mức huyết áp khỏe mạnh dễ dàng hơn. Cơ chế thứ 7 là cải thiện sức khỏe mạch máu. Giảm cân thường dẫn đến cải thiện chức năng nội mô, giúp mạch máu co giãn hiệu quả hơn. Điều này có thể làm giảm sức cản trong mạch máu và hạ huyết áp. Ngay cả việc giảm cân khiêm tốn, chỉ khoảng 5 đến 10% trọng lượng cơ thể, cũng có thể dẫn đến giảm đáng kể huyết áp, đặc biệt là ở những người thừa cân hoặc béo phì. Nó thường được khuyến nghị là phương pháp điều trị đầu tay để kiểm soát tăng huyết áp. Tầm quan trọng của vòng eo. Vòng eo là một chỉ số quan trọng của tình trạng béo phì trung tâm và mối quan hệ của nó với huyết áp rất đáng kể do những tác động về mặt sinh lý và chuyển hóa của lượng mỡ thừa ở bụng. Sau đây là lý do tại sao nó lại quan trọng như vậy. Lý do thứ nhất là chất béo nội tạng và tác động của hormone. Chất béo được lưu trữ quanh bụng, đặc biệt là chất béo nội tạng, sản sinh ra các hormone và cytokine gây viêm, ví dụ leptin, adiponectin và yếu tố hoại tử khối U-alpha, có thể làm suy yếu quá trình điều hòa huyết áp bằng cách tăng sức cản mạch máu và thúc đẩy độ cứng động mạch. Lý do thứ hai là kháng insulin. Béo phì trung tâm có liên quan chặt chẽ đến tình trạng kháng insulin, góp phần gây tăng huyết áp bằng cách làm tăng giữ natri và kích hoạt hệ thần kinh giao cảm. Có 3 cơ chế của vòng eo lớn với huyết áp. Cơ chế thứ nhất liên quan đến hệ thống renin-angiotensin-aldosterone. Mỡ bụng dư thừa kích hoạt hệ thống renin-angiotensin-aldosterone, làm tăng huyết áp bằng cách thúc đẩy giữ natri và co mạch máu. Cơ chế thứ hai là kích hoạt hệ thần kinh giao cảm. Béo phì trung tâm làm tăng hoạt động giao cảm, dẫn đến tăng nhịp tim và sức cản mạch máu. Cơ chế thứ ba là rối loạn chức năng nội mô. Chất béo dư thừa làm gián đoạn chức năng nội mô, làm suy yếu khả năng giãn nở thích hợp của mạch máu. Như vậy, việc kiểm soát cân nặng và vòng eo phù hợp thông qua chế độ ăn uống, tập thể dục,
giúp giảm đáng kể huyết áp và cải thiện kết quả sức khỏe tổng thể. Cách giảm cân và giữ vòng eo. Tập trung vào chế độ ăn uống cân bằng giàu trái cây, rau, ngũ cốc nguyên hạt, thịt nạc và chất béo lành mạnh. Hạn chế thực phẩm chế biến, đồ ngọt, đồ uống có cồn và lượng natri quá cao. Tập thể dục thường xuyên, đặt mục tiêu tập thể dục cường độ vừa phải ít nhất 150 phút mỗi tuần. Ít nhất 30 phút mỗi ngày và ít nhất 5 ngày mỗi tuần. Có thể bao gồm đi bộ nhanh, chạy bộ, bơi lội hoặc đạp xe. Hãy chú ý đến khẩu phần ăn để tránh ăn quá nhiều. Căng thẳng mãn tính có thể dẫn đến tăng cân và huyết áp cao. Thực hành các kỹ thuật làm thư giãn như yoga, thiền hoặc hít thở sâu. Cố gắng ngủ đủ 7-8 tiếng mỗi đêm. Ngủ kém có thể làm gián đoạn các hormone điều chỉnh sự thèm ăn và quá trình trao đổi chất.